Ok, số đây mong ôn tụi ngọc niệm vào tiệt chân ngày ní nhôm miên sầm lòng dục pí trong chạy đầm lại mong ôn làm bay ban chơi trong này được ngọc niệm chân cho đăng thả ta sầm lòng dục pí nút miên ở vậy khla. So now let's begin with me. Ok, chơi giờ mơ sầm lòng dục pí mùi cái đã thằng not only but also not only but also vì mình trầm tái bồn tái thành tiền dạ tại giờ mày tới một vốn not only but also ok chân nhóm miên ở u tờ hôm mới chân uốn nằm bay chạy về đào bằng bốn để tôn từ năng structure thì mùi chứ mua to thằng nè she is not only ugly but also nasty. She is not only ugly but also nasty. Nghe mày thấy không? Niếng mình trầm tài cọ tê, bồn tái chna tiệt phong. Niếng mình trầm tài cọ tê, bồn tái chna tiệt phong. Ok, chứ không clear nó cái phải chẳng vốn. Not only but also vì mình trầm tái bồn tái thêm tiền. Ở đây mô tả tí bì. He is not only handsome but also kind. But also kind. Okay. Cái chọn như thế quát mình trầm tay sẵn ha đi. Còn tái chất lọ thì thong. Khi này lọ mà vốn. Nè, lọ mình đến. Quát mình trầm tay sẵn ha đi. Còn tái chất lọ thì thong. Ok, ở đây mô tả tí bì. You are not only clever but also pretty. You are not only clever but also pretty. Cái tham này đó, nè ấy mình trầm tại chla đi. Thêm đằng sọc sạch tiệt phong, rồi đấy. Thêm đằng sọc sạch tiệt phong. Giờ mô tả tí 7, tí 4 xong tốt. Ô tả tí 4, ô tả trong khối. You are not only rude but also cruel. Okay, you are not only rude but also cruel.ประโยคខាងក្រោយនេះគឺមានន័យថាពួកគេមិនត្រឹមតែឆ្លើយទេប៉ុន្តែសាហាវទៀតផងពួកគេមិនត្រឹមតែឆ្លើយទេពាក្យថា rude បែរតែឆ្លើយហើយ cruel okay cruel ហ្នឹងមានន័យថាសាហាវខូខើយងខ្នងអីជាដើមណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមានសំណងប្រយោគទី1នេះគឺចែកបងប្អូនប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំមាន4ប្រយោគអញ្ចឹងបងប្អូនអាចយកទៅបង្កើតបន្តទៀតទៅមុននឹងបងប្អូនអាចបង្កើតបានគឺបងប្អូនមើលសំណងប្រយោគឲ្យយកសិនហើយមើលតម្រង់របៀបនៃការបង្កើតរបស់ខ្ញុំឃើញទេអញ្ចឹងល្អមែនទេបងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំមានសំណងប្រយោគមួយទៀតចង់ចែកបងប្អូនស្នាប់ Let's start with me អូខេសំណងប្រយោគទី2នេះគឺគេនិយាយថា to study something with somebody. To study something with somebody. រៀនអ្វីមួយជាមួយនរណាម្នាក់រៀនអ្វីមួយជាមួយនរណាម្នាក់ To study something with somebody ខ្ញុំឃើញបងប្អូនគាត់ច្រើនប្រើខុសជាមួយនឹង study with ហើយនឹង study from អូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបរៀនបងប្អូនអំពី structure ហ្នឹងតែម្ដងដើម្បីបងប្អូនបាត់ឆ្ងល់ណាបងប្អូនបាត់ឆ្ងល់ចាត់ពេលហ្នឹងទៅអូខេឥឡូវមកឧទាហរណ៍មួយខ្ញុំ She studies Chinese with me. She studies Chinese with me. អញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចនាងរៀនភាសាចិនជាមួយខ្ញុំអញ្ចឹងនាងហ្នឹងក៏ជាសិស្សហើយខ្ញុំក៏ជាសិស្សមិនគ្រូនឹងសិស្សទេណានាងក៏ជាសិស្សខ្ញុំក៏ជាសិស្សអញ្ចឹង She studies Chinese with me. អូខេអញ្ចឹងសិស្សទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងប្រើ with me. He studies English with Mr. Sok. He studies English with Mr. Sok. Okay. គាត់រៀនអង់គ្លេសជាមួយនឹងលោកសុកគាត់រៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយលោកសុកអញ្ចឹងលោកសុកហ្នឹងក៏ជាសិស្សរីឯ he នេះក៏ជាសិស្សអូខេអ្នកនរនេះឥឡូវយើងមើល structure មួយទៀត to study something from somebody
to study something from somebody រៀនអ្វីមួយពីនរណាម្នាក់នេះគឺរៀនអ្វីមួយពីនរណាម្នាក់អូខេតើវាខុសគ្នាជាមួយ with យ៉ាងម៉េច I study English from Mr. Sok I study English from Mr. Sok អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺខ្ញុំគឺជាសិស្ស I study ហ្នឹងខ្ញុំគឺជាសិស្ស English from Mr. Sok រីឯ Mr. Sok ហ្នឹងគឺជាគ្រូអញ្ចឹងមានន័យថាខ្ញុំរៀនពីលោកគ្រូសុកអញ្ចឹងលោក Mr. Sok ហ្នឹងគឺជាគ្រូណាអ្នកគ្នាអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺសំខាន់មែនតើ I study English from Mr. Sok ខ្ញុំគឺជាសិស្សរីឯលោកសុកហ្នឹងគឺជាគ្រូអញ្ចឹងវាខុសពីឥឡូវយើងប្រើ with មានន័យថាសិស្សដូចគ្នារៀនជាមួយគ្នាអូខេណាស់នេះអញ្ចឹងខ្ញុំមានប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនតាក់ទងទៅនឹង structure មានពីប៉ុណ្ណឹងបាទអូខេ good luck see you next time bye bye